Hạnh phúc có lẽ là điều mà bất cứ ai trong chúng ta cũng đều muốn có được. Tuy nhiên, không phải ai cũng biết cách để có được hạnh phúc một cách bền vững. Có chăng đó chỉ là những khoảnh khắc ngắn ngủi, đến rồi đi, được rồi mất, chứ chẳng đọng lại được lâu. Vì sao lại như thế? Căn bản là vì chúng ta không hiểu được hạnh phúc là gì và hạnh phúc đến từ đâu. Mình cũng từng có những nhận thức mơ hồ về hạnh phúc, cho đến khi được một vị thầy khai thị chỉ cho cách thức để có được hạnh phúc thực sự. Rồi qua quá trình thực hành, mình mới dần hiểu rõ hơn về hạnh phúc. Nhờ thế mà mình biết cách tận hưởng hạnh phúc thực sự từ bên trong, do mình và thuộc về mình, chứ không phải là cảm giác hạnh phúc chóng vánh do vay mượn từ bên ngoài. Trong video này, mình sẽ chia sẻ với các bạn một cách khái quát những cách thức thực hành và kinh nghiệm của chính mình trên con đường tìm về hạnh phúc nội tại. Có thể sẽ là một gợi ý hữu ích dành cho bạn nếu bạn cũng đang tìm kiếm hạnh phúc. Bạn hãy thử lắng nghe xem nhé. Đầu tiên, bạn hãy quan sát và mô tả trạng thái hạnh phúc mà mình đã từng được nếm trải. Đó có phải là cảm giác tròn vẹn, tràn đầy, thăng hoa, là cảm giác mà ở đó bạn không còn cần thêm điều gì nữa, vì tất cả đều đã quá đủ, thậm chí còn thừa ra, tràn ra, khiến bạn muốn cho đi. Tiếp theo, hãy quan sát những bối cảnh mà bạn có được trạng thái hạnh phúc. Đó chắc chắn không phải là lúc bạn đang tức giận, cạnh tranh, ganh ghét, đố kỵ hay phán xét ai, đúng không? Đó cũng chẳng phải là lúc bạn muốn thể hiện mình hơn người, hay lúc bạn muốn hạ thấp giá trị của một ai đó. Hạnh phúc sẽ chỉ xuất hiện trong những lúc bạn thỏa mãn với những gì mình đã và đang có được, vào những lúc bạn đồng cảm và đón nhận được với con người và thế giới xung quanh, vào lúc bạn cho và nhận sự yêu thương, quan tâm, sẻ chia. Cội nguồn của hạnh phúc chính là những phẩm chất cao quý nơi con người. Ở đâu có sự giúp đỡ, sẻ chia, hỗ trợ, đồng cảm, khích lệ, thì ở đó có hạnh phúc. Người nào biết sống chân thật, chân thành, bao dung, kiên nhẫn, tận tâm, rộng lượng, hào phóng, thì người đó có hạnh phúc. Hạnh phúc chẳng phải do cái bụng đói hay no, chẳng phải do nhà to hay nhỏ, chẳng phải vì địa vị thấp hay cao, mà hạnh phúc đến từ đức hạnh trong chính mỗi người. Vậy thì, quá trình tìm đến hạnh phúc chính là quá trình chúng ta tôi rèn những giá trị nội tại của chính mình, và không cần phải đi được đến một cái đích nào đó thì bạn mới có được hạnh phúc, mà bạn sẽ được nếm trải hạnh phúc ngay khi bước vào hành trình rèn luyện ấy. Giống như viên ngọc sẽ sáng bóng dần lên sau mỗi lần được mài giũa, chứ không đợi đến khi mài xong thì mới sáng bóng. Nếu bạn thực sự mong muốn được hạnh phúc, hãy thực hành 4 bước sau. Bước 1. Kiểm soát những mong muốn và cảm xúc của mình. Không phải là bạn sẽ tiêu diệt hết những mong muốn và cảm xúc của mình, mà là kiểm soát chúng. Bạn cần biết rõ mong muốn nào thì nên đáp ứng, mong muốn nào thì không. Mong muốn nào giúp ích cho bạn, mong muốn nào gây hại cho bạn. Hãy phân định những điều này bằng nhận thức của chính mình. Đừng để mình bị nhấn chìm trong những mong muốn tai hại, tiêu tốn thời gian, tâm sức và tiền bạc để đổi lấy vài khoảnh khắc thỏa mãn chóng vánh nhất thời. Hãy đơn giản hóa đời sống vật chất, bạn sẽ thấy đời sống tinh thần của mình thật dồi dào và tràn đầy. Có những cảm xúc mang tính tích cực sẽ là bước đệm cho động lực sống của bạn, nhưng cũng có những cảm xúc mang tính tiêu cực khiến cho bạn không còn tỉnh táo để làm những điều đúng đắn nữa. Vì thế, bạn cần làm chủ được chúng. Một khi bạn không còn giữ được bình tĩnh, hãy kiểm soát hành vi của mình, hãy chú ý lời nói của mình và quan sát dòng suy nghĩ của mình. Bạn hãy tìm cách để kiểm soát chúng từng bước, theo nhiều cách khác nhau. Mình có một vài cách thức gợi ý để bạn thử tham khảo và thực hành trong những lúc tức giận hay buồn phiền như sau. Cách thứ nhất, tìm nơi yên tĩnh một mình để không còn bị vướng bận bởi những thứ xung quanh. Khi có thể ở một mình,
bạn sẽ không thể trút cảm xúc đó lên bất cứ ai. Những hành vi và lời nói thiếu sáng suốt sẽ bị chặn lại. Ít nhất bạn không gây ra thêm những sai lầm đáng tiếc. Lúc này, hãy quan sát hơi thở của bạn. Quan sát các cơ trên khuôn mặt, nhất là ở vùng giữa hai chân mày. Bạn hãy hít thở đều và thả lỏng các bó cơ đang gồng cứng. Khi có thể bình tâm lại, bạn hãy suy xét về những gì đã gây ra sự xáo trộn đó và tìm giải pháp cho chúng. Cách thứ hai, trò chuyện với người mà bạn cảm thấy tin tưởng và gần gũi, có thể lắng nghe và thấu hiểu được bạn. Nhiều lần mình đã dùng cách này và rất bất ngờ khi trong lúc trò chuyện, dù chẳng có một lời khuyên nào từ phía người nghe, nhưng trong quá trình quan sát và suy xét để diễn đạt thành ngôn từ, mình đã tự thông tỏ được vấn đề của chính mình. Cách thứ ba, chăm sóc cây cối. Đây cũng là một cách rất hữu hiệu. Sức sống và sự hiền lành của cỏ cây sẽ khiến những bực dọc, sân hận trong bạn được dịu bớt. Cách thứ tư, hãy dọn dẹp nhà cửa. Bạn sẽ thấy trong khi ngôi nhà của bạn dần trở nên sạch sẽ, thì tâm trí của bạn cũng trở nên trong lắng dần. Hãy đặt cảm nhận ở các giác quan trong khi làm việc nhà, những xúc chạm của đôi tay, sự chăm chú của đôi mắt, những âm thanh lạch cạch của vật dụng, đều là những chi tiết thú vị giúp bạn giải tỏa tâm trí. Ngoài ra, bạn có thể đọc một cuốn sách có nội dung nhẹ nhàng hoặc nghe những bản nhạc du dương dễ chịu. Những ngôn từ đẹp hay tiếng nhạc êm đềm đều sẽ khiến bạn trở nên thư thái hơn. Nếu không có thời gian ngay tức khắc để thực hiện được theo những cách nêu trên, bạn hãy cố gắng kiểm soát hành vi và lời nói của mình, chỉ để cho cảm xúc dừng lại ở việc tác động lên cơ thể và suy nghĩ của bạn. Lúc này, khi không thể trút ra thành hành động hay lời nói, cơ thể bạn sẽ có thể run lên bần bật hay phừng phừng như một đám cháy. Bạn hãy chịu đựng chúng, rồi chúng sẽ qua đi. Bước 2. Sửa những tính cách và thói quen xấu. Đầu tiên, bạn phải rất trung thực với chính mình. Hãy sẵn sàng nhìn thẳng vào những thói quen, tính cách còn xấu xí nơi mình. Sau đó, hãy ghi chú ra tất cả những tật xấu của mình và lần lượt tìm cách sửa chữa chúng. Chắc chắn sẽ không thể ngày 1, ngày 2 mà sửa được ngay, nên bạn không nên quá sốt ruột hay hối thúc mình. Những thứ đã trở thành thói quen, đã có cả một quá trình dài tích lũy, nên cũng cần thời gian đủ dài để sửa chữa. Càng khó hơn nếu bạn có nhiều tật xấu và muốn sửa tất cả chúng. Vì thế, bạn hãy thử theo cách trong mỗi giai đoạn, theo tuần hoặc theo tháng, bạn chỉ tập trung sửa đổi một thói quen, tính cách. Bạn hãy ghi chú vào một cuốn sổ để dễ theo dõi, đặt ra thời hạn cho việc sửa đổi và tổng kết, suy xét lại vào cuối mỗi ngày. Việc sửa đổi tính cách và thói quen xấu thì liên quan gì đến hạnh phúc? Như ban đầu mình đã đề cập đến cội nguồn của hạnh phúc, đó chính là những phẩm chất cao đẹp trong chính mỗi người. Vậy thì chúng ta ai cũng chỉ có 24 giờ mỗi ngày để sống. Trong 24 giờ ấy, thời gian nào bạn bộc lộ những đức tính thiện lành sẽ là khoảng thời gian bạn được tận hưởng hạnh phúc. Thời gian nào bạn bộc lộ những tâm tật bất thiện sẽ là khoảng thời gian bạn phải chịu đựng khổ sở do chính những tâm tật ấy mang lại. Bạn hãy quan sát mà xem. Vì vậy, việc sửa chữa, triệt tiêu những tật xấu sẽ là cách giúp bạn tạo khoảng trống trong tâm để có chỗ cho những thiện tính được nuôi dưỡng, vun đắp và đổ đầy.
Bước 3. Rèn luyện những tính cách và thói quen tốt. Tương tự như việc sửa chữa những tính cách và thói quen xấu, bạn hãy ghi chú ra tất cả những đức tính đẹp đẽ có thể có ở một con người. Tiếp đến, hãy đưa ra những kỳ hạn theo tuần hoặc theo tháng để tập trung rèn luyện, xây dựng, vun bồi cho một phẩm tính hay thói quen tốt mà bạn muốn có được. Bạn có thể tìm tính cách trái ngược với tính xấu mà bạn muốn sửa ở trên để đồng thời sửa tính xấu này và rèn luyện tính tốt trái ngược với tính xấu ấy. Ví dụ, bạn đang muốn sửa tính lười biếng, vậy thì đồng thời hãy đặt ra mục tiêu rèn luyện tính chăm chỉ. Bất cứ khi nào bạn lười biếng, hãy tự nhắc mình về sự chăm chỉ và đưa ra ngay những mục tiêu để hành động, làm việc, tạo tác. Hoặc khi bạn muốn sửa chữa tính bao biện vòng vo, hãy đồng thời đặt ra mục tiêu rèn luyện tính ngay thẳng. Bất cứ khi nào bạn thấy mình có biểu hiện bao biện cho lỗi lầm của mình, hãy nhắc mình về sự ngay thẳng, dám nhận lỗi và sửa lỗi. Bạn đừng quên thường xuyên đọc và nghiền ngẫm về những đức tính tốt đẹp mà bạn đã ghi chú. Đó sẽ như một lời nhắc khiến bạn luôn sẵn sàng tâm thế hướng tới những giá trị này. Chính tâm thế hướng đến những điều tốt đẹp, cao thượng hơn cũng đã mang đến cho bạn hạnh phúc rồi. Bước 4. Học cách đón nhận. Không ai biết trước được ngày mai những gì sẽ xảy đến. Vì thế, một tâm thế sẵn sàng đón nhận bất cứ điều gì đến với cuộc sống của mình sẽ giúp bạn tránh được những đau khổ, sợ hãi. Hãy đón nhận những thiếu khuyết nơi người khác, vì họ cũng giống như bạn, là những con người còn nhiều thiếu khuyết. Hãy đón nhận những biến cố bất ngờ trong cuộc đời, vì bạn không thể lường trước mọi điều sẽ đến trong tương lai. Hãy đón nhận những khó khăn, thử thách, vì đó chính là cơ hội để bạn hoàn thiện chính mình. Hãy đón nhận những quan điểm, tư tưởng và cách hành xử khác mình, vì mỗi người đang nhận thức theo mỗi cách khác nhau. Thay vì đối kháng, chỉ trích, hãy tìm cách để có thể thấu hiểu. Đó cũng là cách giúp bạn hoàn thiện chính mình. Sự đón nhận là cánh cửa mở ra con đường đi đến hạnh phúc, bởi vì chỉ khi cánh cửa trong lòng bạn rộng mở, bạn mới có thể cảm nhận được biết bao nhiêu điều đẹp đẽ, kỳ diệu đang hiện diện trong cuộc sống, trong mỗi con người và trong chính bạn. Hạnh phúc chính là sự hiện diện đủ đầy và trọn vẹn của những điều đẹp đẽ và cao quý nhất trong nhân cách của một con người. Nếu thực sự quyết tâm thực hành, bạn sẽ thấy ngay kết quả sau mỗi lần bạn sửa được lỗi sai, sau mỗi lần bạn làm được một điều tử tế và cao thượng. Phần thưởng cho bạn sẽ là sự thanh thản và hỷ lạc, nhẹ nhõm và thăng hoa. Đó là trạng thái hạnh phúc thanh cao hơn hẳn niềm vui sướng khi có được một món tài sản, khi đạt được danh lợi địa vị hay có được tình cảm của người khác. Đừng tìm hạnh phúc ở đâu khác, hãy tìm ngay trong chính mình.